trọng lần này không nghe gì hết đúng không? Bây giờ khi nói về bất sản thể chai, những cái bất thường về thể chai nó đi tắt của chữ agenesis ha, corpus callosum á, thì ở đây nó search trên PubMed á, thì các bạn thấy là cái số lượng nghiên cứu về nó rất là nhiều, gần như mỗi 2.000 nó sẽ ra một cái bài đến 5.000, có nghĩa là rất nhiều cái nghiên cứu nói về cái bệnh lý này. Rồi bây giờ lên nhớ là lên Omin á, trong vòng 5 năm á, nói về cái bệnh lý này thì các bạn thấy là nó liên quan tới rất nhiều cái vấn đề về di truyền. Có nghĩa đây là một cái vấn đề mà rất là nhiều cái nghiên cứu nói về, cũng như là nó có liên quan đến những cái là làm liên quan tới di truyền thôi. Đó, cái này là ông tí nói ra gì đó. 27,000 entries. I mean, it's an area of extraordinary interest, which in itself is part and expression of how much we don't know about it, that there is so much research in the field. These are facts and figures that Bây giờ cái slide này nó dừng lại, tại vì nó những cái đầu đầy đủ về lý thuyết, còn sau nó khay không à. Thì bây giờ nè, bất sản thể chai đó là một cái gọi là cái chất trắng để kết nối đó, nó gồm có 150 triệu những cái atom mà nó nối, nên nó có cái vấn đề đó, tức là nó chịu trách nhiệm cho cái việc nhận thức, vận động này, cảm giác hả, cảm giác vận động của hai cái bán cầu đại não đó, và cái tần suất đó là 140.000, tần suất sinh lý là 140.000. Thì cái sự phân chia theo như SMFM 2020 thì nó chia làm 3 đó là bất thường. Thứ nhất là bất sản, thì có thể là bất sản toàn phần hoặc bán phần. Thứ hai là loạn sản, có nghĩa là các bạn sẽ thấy cái hình dạng nó bất thường. Và thứ ba là thiểu sản, thì thiểu sản có thể là thứ nhất là khi các bạn thấy cái hình ảnh nó bình thường nhưng mà nó ngắn lại, hoặc là cái hình ảnh bình thường mà nó dày ra, mỏng đi thì như vậy là nó có 3 cái, một là bất sản, hai là loạn sản, ba là thiểu sản. Thì nguyên nhân á, là do cái sự không kết nối của những cái nguyên nhân này thôi, bất hình thành hoặc là không có kết nối thất bại trong cái việc hình thành, hoặc là nó không kết nối lại, không thể mà không có băng qua được cái tự nếu mà mình coi lại cái bệnh cái da của nó do cái việc di chuyển của những cái tế bào thần kinh thôi, mà nó kết nối lại thì nó là cái chất trắng lớn nhất nằm, cái chất trắng lớn nhất mà nó kết nối, nó nằm ngay cái giữa của hai cái bán cầu đại não, nó kết nối hai cái bán cầu đại não, nó là cái chất trắng lớn nhất trong cơ thể, nó kết nối hai bán cầu đại não. Thì cái tần suất á, thì thường là nó có những cái biểu hiện cận lâm sàng, ví dụ như là chậm phát triển trí tuệ, những cái vấn đề về nhìn, cái nói về chậm nói hoặc là chậm tin nữa, và những cái vấn đề về ăn uống. Và đây là những cái người mà có cái não bình thường đó, thì sẽ có những vấn đề về hành vi. Rồi bây giờ xử trí nè, khi các bạn thấy cái này bất thường thể chai á, thì mình sẽ cho kỹ gọi là sonography, có nghĩa là siêu âm hệ thần kinh nâng cao á, thì nó sẽ có 20 đến 50% nó sẽ đi kèm với những cái bất thường khác, cho nên là thấy cái này là phải coi kỹ nó có cái gì đi kèm hay không. Rồi phải siêu âm tim, đặc biệt là nó có cái hai cái đó là phía trước phải lô và phải hai đường ra. Rồi nó có những cái về vấn đề cơ ha, rồi muscle gì nè, cơ xương đó, tức là nó cũng có liên quan đến cơ xương khớp. Rồi các bạn sẽ phải chọc ối làm cái thứ cây nhau là microarray. Nếu bình thường á, thì có khi sẽ nhảy tiếp tới giải trình tự gan và làm ra vậy không lại mấy cái bất sản thể chai xuống làm tới trên có tiền rồi, ngay cả đơn độc nếu có tiền nó cũng sợ nó làm hết trơn các bạn thấy không, cái gì và cái việc anh ra cái protocol này phải làm việc chuyên sanh ha, và để đánh giá những cái việc chuyên sanh mình để cái bài ra thì chắc mình có làm mấy này hết phải không, để đánh giá những cái chất trắng của mình không, mình mấy cái chuỗi xung này mình làm đầy đủ không? Cái đi tiếp đó mình không có làm được đâu chị, Không làm được hả? mấy lần mình có làm. Làm ở đây cái này Tâm Anh làm được rồi. Tâm Anh có làm cái này nó để nó làm cái gì, để ước lượng cái gì cái chất trắng hả, thì ta coi cái đường đi coi cái đường đi của cái đó chất trắng đúng giống vậy không? Thành nó đỏ, thành nó cái hình bị luôn.
Có Đây cái hả? đường- Hình này hả? Có cái đường đi hả? Chắc có phiêu gì hồi xưa là chị thấy, chị nhớ chị đi bên Áo nó cứ ngồi nó vẽ đúng rồi, nhớ rồi. Rồi bây giờ quý 1 nè, thì ở quý 1 thì nó bắt đầu hình thành ở khoảng 8 tuần hả? Và sau đó thì nó bắt đầu ở 13 tuần thì nó bắt đầu nó giống như là nó di chuyển nó kéo nhau ha. Rồi cái này là mình nhìn thấy 15 tuần là các bạn có thể thấy trên em diffusion nè, 15 tuần mình bắt đầu nhận diện được mình là trên siêu âm nè. Rồi thấy những cái động mạch quan hệ trai là 11 đến 4 tuần, và cái hình ảnh mình chữ C mà hình ảnh như bình thường là mình sẽ thấy vào khoảng 18 đến 20 tuần. Thì nói chung là thường là siêu âm là mình thấy phải cỡ 18 tuần trở đi á. Thấy là thì đó là cái bất cái tổng quan ban đầu về cái bất sản tề trai. Find in any standard up-to-date textbook. It also contains data that's available currently online and where we stand. And I would just point a couple of things out of this slide in the interest of time. I think the classification of it, I'll go by the Society of Maternity and Medicine of 2020, define it as agenesis complete or partial. The next is in the group of a dysgenesis, the abnormal shape, or hypoplasia, where it's a normal shape but either shortened or a thin ACC. Two types, in a sense. The one which we most commonly see is where a bundle of frost is formed, where fails, the fibers fail to cross the midline. There's a second group which is far less common, are those of the Walker-Warburg, where there's failure for the axons simply to form. Nó nói One về important point cái on nguyên this nhân slide is to làm lại cái remember nguyên that nhân thôi. once you make a diagnosis of agenesis of corpus callosum, there's a very strong association with other abnormalities, either inside the brain, particularly Bất thường đi kèm lên tới 60% posterior này. or extracranial abnormalities. So it's an opportunity in a sense to Bất thường take của assessment bất thường for the evidence of a coexistent abnormality. I think with regard to the genomics, if you look at it, it's where we Cái chẩn đoán về know that the CNS, the skeletal system, exome hydroxy sequence tables tức là về are trạng now the đường gen đó. ticket items that make us think about exome sequencing. And now we're beginning to Thì các bạn nhìn là trong khoảng 15 cái nghiên cứu với 267 ca ha, thì nó có 55% nó có những cái bất thường ngoài hộp sọ, và một nửa sẽ kèm những cái bất thường khác tại hộp sọ ha, và khoảng 32% thì thực sự nó là đơn độc đó. Từ này hiểu đơn độc cái gì? Cái số lấy lên đó. Thì đơn độc, còn nó cái 32% là trong cái đơn độc. Nó chỉ nhiều nè, phía này một cái gì? Thì nó đa độc mà. not just two abnormalities that Australia classified for funding for running exomes, but single abnormalities, and agenesis of the corpus callosum is right up there. And this is Asmel and colleagues' work, which is a very helpful statistic that for isolated ACC on exome sequencing, that in a third of them you will find a corpus. And Tessa will go into this in far more detail. But that is a game changer for us in terms of how we move forward in counseling and managing patients. It may well turn out Cái này chị có thể hiểu rằng là trong cái đám mà nó làm cái exome sequence này thì nó sẽ tìm ra khoảng 32% những cái mà nó bất thường. Trong cái đám mà isolate cái mình nghĩ thì nếu mình làm cái exome sequence này thì nó sẽ có 32%. Nó cũng mới nói. Nếu mà giải thích nó làm mọi thứ bình thường hết mà làm cái exome sequence á thì nó sẽ có khoảng 32% bất thường trên exome sequence đó, tức là mình giải trình tự cái đơn gen đó. an exome sequencing and finding this group may in fact put away for the need Dạ, in tức sense là for mình làm MRI, tới cái đơn or gen đó. reduce the need for MRI, and many of these have got abnormalities which are identified with MRI, but we will know well in advance of the genomics. With regard to the issue of guidelines, I'm not going to spend any time in Thì this các bạn other than nhìn to là say that all of you are familiar with the bằng three cách nghe các bạn có sections of nhìn the cái ISRO phức hợp trước ha. guidelines. But with respect to agenesis of the corpus callosum, I want to say two key things in going to work on Monday morning when you're screening for agenesis of the corpus callosum. Yes, you do the three sections, but really where you want to focus on is the work of Laurent Gibault, who pointed out the importance of the anterior complex, of which these are the 5 key Và components. nhìn cái thành But bên of của cái these não key thất bên này nè. components, which is, let me just throw it, that is the anchor complex. But the single most important thing is when you're doing a scan when you're going to work on Monday, is to see that the medial wall of the anterior horn, what angle that goes in and joins the leaves of the cavum septum pellucid. Track it and just make sure that it heads Tạo towards một the cái đường direction of the như cavum vậy, septum vuông góc pellucid. nó đi chạy We will vô show đi. this in live scanning. Point number 2.
Cái We điểm all thứ hai á, do an antenatal scan. các We bạn sẽ simply nhìn look cái at the lateral hình ventricle dạng and của take cái a bờ measurement. não But I invite you to say, look, listen, go beyond that. For this, you will Nó need to cong cong slightly vậy nè. rotate the head. And once you've got the head slightly rotated, it allows you to see the medial wall of the lateral ventricle. And when you look at the medial wall of the lateral Đây ventricle, là it has nhìn a cái phần bên nó curvature. cong. And you need to become Đây là familiar cái with dạng bình the thường á. image. Because the change in the medial wall of the lateral ventricle is one of those sonographic findings which I will come to talk Thì nó about. bất thường cái hình đi này á là nó sẽ ra là cái In terms of how chai. to image the corpus callosum, I Mấy cái suggest cách that ông we chị đo cross rotate and từ cái identify point of the gene, cái the gột cái lồn. anterior body, and rotating Ông of cắt that. cái kiểu là từ các ngang ông xoay cắt dọc nha. In the hope that you may find that this Thấy không? section Ông từ các ngang này nè. identified the geno or the Geno anterior này body, là ngay cái lồn này. keep it in Ở đó ông view, xoay lại and then continue to rotate. 90 độ. This, for me, is the most reproducible way of bringing the corpus Cắt kiểu này chứ callosum không phải cắt kiểu vô direct từ Kalitan. With regard to extending beyond that, we now have to use the technologies and hopefully the Nó giống như vừa rồi cái quý mà siêu âm 12 tuần mà mấy cái bà Việt Nam, bà của bà Luna là cái bà bên FS cũng cắt độ mình ra cái từ mà các bạn xoay qua, chứ không phải đi vô mà cứ cắt chặt mà đo độ mình cho thầy, nó làm cái mặt các bạn hai con mắt xong phải xoay đi kiểu này. Bây giờ bộ 3D lắm lên. today we're able to demonstrate this, but it's a part of the issue guideline that the people neurosonogram is now very clear in that guideline. That 3D is now part of the Cái này ông màu bèo á, chị ông này ông cứ đưa bài đi lên chị không khoái. Ở đây cổ lên cổ lớp màu cái đầu mặt tầm tầm sẽ chai. is increased. It is better than what you will see in 2D. That's an important fact in terms of screening in the fetal brain going forward. Then with respect to looking at the pericallosal artery, you see this becomes important in terms of the diagnosis of agency corpus. Cái chữ này là gì nhỉ? Pericoloid dịch là tiếng Việt là gì? General, cái tiếng Nhật là cái máy thì cái máy vậy ha. Thì thường các bạn nhìn á là nó ở đây nó có cái dạng hình số 3 thì các bạn sẽ thấy cái này nó tận ngay cái hình số 3 này, đây có cái hình số 3. Thì các bạn sẽ thấy cái điểm này nó tận ngay cái điểm giữa của số 3 là bình thường không cần đo. Ở nhiều bài nó có những khi chị nói mà ông thì ông nói nhưng cái chữ này thì nhắc về em. Có cái hình tê của ông rõ lắm không? Nhưng mà Interview in routine cái screening. bọng này nó sẽ có cái hình mà With regard to extending beyond that, we now have the new là nó sẽ nằm technologies and cái hình này hopefully hình số they 3. are in a nice position today we'll be Ủa able như to em ra mà không nhớ cái chỗ này cũng ra đi coi là kêu là gì hết thì cái môn cái nào cái hình này ra nó sẽ tận ngay chỗ very đó. clear in that guideline that 3D is now part of an advanced fetal neurosonogram. By using 3D slice imaging, Tụi em mà muốn giỏi thì chị cho tận ôn bài kiểu này học ngày học đêm. Châu nó giỏi là nhờ vậy. Bài giảng nó cũng dựa trên như vậy mà nó soạn ra chị biết hết. Mà chị nghe qua chị biết. ACI, that the noise, Học ngay, the học signal đêm. to noise ratio Nghe toàn is những cái bài increased. giảng It nó is nghe better hết, nó đau vậy than nó what nghe you will toàn see in bộ. 2D. That's an important fact in terms of screening in the fetal brain Nó học going sâu như forward. vậy là nó mấy Then lần with mấy bài respect học to ở the đây chị kêu là em vậy nghe một chục lần là you vậy. see this becomes important in terms of the diagnosis of agency the corpus callosum, a little bit like Chị icing phổ on the lên, cake when tại you vì cái suspect lớp cơ này nó sẽ cho see mình đi the đến cái tận của cái đuôi thẻ chai nên mình biết là nó có bị nhiễu sản hay không ha. of the corpus callosum, and it's Giờ chỗ này dừng lại một chút này, cái đo thẻ chai á, các bạn sẽ thấy nè. Khi các bạn hay dùng reference đúng không? Cả ngày giống như mình chẳng có cái tiền nhọn như vậy đó. Nhưng mình dùng cái reference khác là người nó ra cái lúc là khác nhau, cái vật vẹt thì nó khác nhau. Đó, cho nên là người đo thì thấy nhỏ, người đo thấy nhỏ. Mà hồi đợt vừa rồi có một ca nó nằm rất là dữ, một ca nó ấm nó ra cái kiểu tiền bạc cm toàn 99 không mà cái tiền nhọn. Thành nên các bạn phải kỹ mấy cái bảng đo mà dùng cho nó đúng. Thì các bạn thấy đo cái thể chai nó sẽ dựa trên những nghiên cứu của 2D này, của 3D, của Enzyme. Cho nên mình phải dùng cái đây nó đúng. Đó. Nó những cái nó thực hiện 2D, có những nghiên cứu nó thực hiện 3D. Rồi có những nghiên cứu Enzyme, chắc chắn Enzyme nó nhìn sẽ nó rõ hơn của hai đồng chí đang bàn luận gì vậy? Nghe dùm tôi cái khúc này đi. Hai đồng chí đang học bài chung và hai đồng chí bàn luận riêng gì vậy? the confusing areas as to what chart we should use. There are 2D charts, Rất là nhiều 3D những charts, ba cái and chart there khác are nhau. MRI charts. Whichever chart it is you use, as you can see, Thì các there bạn are thấy nó differences sẽ here khác nhau, across nó có your cái sự station khác and nhau giữa measurements. những cái reference. Whatever chart you use in practice, you need to make sure that you adopt the methods and technique that are described in that chart. But for us, it's Có not nghĩa là charts, khi we các need bạn to dùng cái listen. chart nào thì các bạn sẽ coi nó mô tả
theo cái cách đo giống như mình đo PPT của đường kính trên mặt lóc thì ngoài trong mà interrow thì là ngoài ngoài. Cho nên các bạn thấy là các bạn dùng cái reference nào để các bạn mới đúng theo cái tiêu chuẩn mà nó nói, chứ không nói như vậy. Thì đây là cái ông dùng nè. That we use Gồm a chart that 2.950 provides across a cross-section data of 2,950 fetuses by Senini et al. And if you look at the data on that across the time, Thì exactly các bạn thấy what là we've got tight confidence. ý bạn ở đây ông nói là cái thời điểm mà mình cần nè chắc là khoảng 5-6 tháng này. Thì chúng ta rót trên màn hình cho bạn nhưng mà thấy gì để tính, thấy cái gì để đó. Cái gì đó bài. Thì các bạn sẽ thấy là nó sẽ cái số lượng nó rất là nhiều á, là nó rơi vô cái tuổi mình cần này 21, 22 còn 22, 23. Đó rồi nó không theo các bạn này. Cái này thì nó làm gì thôi, có tất cả thông tin trên dưới rồi ta. Ở đây là cái reference nè, ví dụ đây là cái reference phía sau này đúng không? Nhưng mà 22 từ giới ví dụ từ 23 đến 25 á. Ví dụ cái này khoảng 22, 23 tuần rồi nó từ 23 đến 26 luôn dưới cái cao. Cao. Thì đó là chị nói thiệt với em á, ví dụ từ khi nó loại sản thôi còn đọc cái mà nó ngắn nó đồ nó mỏng. Tại vì vừa rồi cái năm ngoái chị làm cái series chị coi cái bài về bất sản sinh nhai thì xem rất kỹ. Hoặc ngay cả cái phố sau cũng vậy, chuyển nhạo tiểu sản thì nhỏ rồi dựa trên cái gì mà tiên lượng thế nào nghiên cứu nó rõ ràng. Bây giờ mình có đọc nó nhỏ đi chăng nữa, mình đọc nó ngắn nữa nhưng mà tiên lượng cái nghiên cứu này như thế nào không có rõ ràng. Tụi em hiểu ý cái chị muốn truyền tải không? Tụi em đo đạc, tụi em làm quá kiểu nhưng mà khi ra như vậy với cái thể tra hơi ngắn mà cái tiền nhận hơi nhỏ thì cái tiên lượng như thế nào không có rõ, không có tư vấn gì. That provides cross-section data of Thì như vậy là cái chỗ này cái đó mà 2,950 fetuses by Senini et al. And if you look at the date on that across the time, exactly where we want to screen, we've got tight confidence intervals at the mid-trimester. Exactly the point where we are performing a scan to look for callosal abnormalities. đó, ý ông nói là cái With tuổi đó là regard to cái extending it ở đây nè 3D nè thôi tại vì không làm nổi rồi. Nó có cái the next step reference is to look at 3D. You cannot use Senini's chart, you've got to use a chart specific to that, the charge it out, and this is the chart that we use in 3D để hồi nghiên assessment cứu of 3D rồi. That's in design. Do you honestly measure corpus callosum? Nói chung cái bạn rất là quan trọng đó. Say no, we don't. Đây này cái này muốn chụp thì chụp cái này nè đó. Chưa? Ủa này 3D 2D. Cái nghiên cứu nãy ông nói đó này 2D đó. Thì ông nói đây một cái ca trisomy 18 mà nó có cái thời gian ngắn. Đó, thì này ông đo có mười mấy này mà trên đó là nó ví dụ 21 tuần đó thì cái trung bình đó nó phải 21 rồi. Đó là bạn cũ ha. Cái này là thai nè, thai 12 mm ở 12 tuần 4 ngày nè. Nếu mà nội 19 là ngắn hết luôn đó. Nè nó có 12 à, cái này 12 mm nè, ở 20 tuần 4 ngày nè. Nhưng mà cái đó nó bị trên 18. Thì nó ngắn, cho nên đây một cái ca trisomy 18 mà có cái thể tra nó ngắn. Ý là em làm thấy mấy cái cao mà 20 tuần, 20 tuần đo nó cỡ tầm 18 19 à. Không được Em hả? hả? Em cũng thấy vậy chứ. Nhưng mà cái này Cỡ 18 18 à. người ta. Đúng rồi, chị hiểu rồi, 20 tuần nó được. Nhưng mà cái này là 10 dưới 19 là coi như ngắn rồi. Thì đó, Hay cho nên đang nói chị cái nói bạn em này Việt giàu. Nam mình nó đảo nhỏ. Subjective assessment saying that looks a little bit short. Then put out the chart and we look at, in this case, at 20 weeks and 4 days. Đây một cái ca trisomy 18 mà có một cái chai là quá nhỏ rồi, vậy thì nó quá nhỏ, 12 mm nó quá nhỏ. This is due to the confidence interval 19.6 and 22. And it's so unknown in the features of trisomy 18. And I look at this case here, I say Đây là dùng Doppler để mà thấy cái điểm phận của cái cọc ở trong cái sâm, hiểu không? Ông phổ Doppler mặt lên. see. But as you look at that corpus callosum, you may say to yourself, do I have the correct plane? Is the imaging accurate? Is it a short corpus callosum? Is it partial ACC or is it a splastic corpus callosum? A situation that you're faced with from time to time. But to start and move forward in the answer to that question is to define the boundaries of the corpus Đầu mặt callosum, especially in the não posterior trước part of này the ha, corpus nó callosum. đi lên nè. We use color Doppler, and running behind the very posterior part of the corpus callosum will have the greatest cerebral vein, and that's a very important landmark because if all the four Đó, segments cho nên là of the mình corpus dùng, mình thôi cái màu của mình are chán length rồi em ơi. then you're looking at a hypoplastic. So taken from Gray's anatomy, the pericallosal artery, Mấy cái hình cũ mà ông đâu đẹp đâu. is formed by the great Mấy cái máy mới nó vein. đẹp, tụi em thấy So in cái this máy nó case, quan trọng 21 hơn mấy cái weeks cây and cũ 2 mà ông days, coi lại fetuses nè, thấy with cái cây thick cũ xấu corpus ghê. callosum
We look here with slow flow Doppler, and we can see that this vessel is sitting on the very Ví dụ coi này, ví dụ đây là cái nóng nó cái chai ông chị này, đúng không? Thì cái này là tự nhiên là đi lên, nó chỉ hai cái gì đây vậy? Cái gì đó để mặt nó Lên mặt nào lớn Cái này đang nói tĩnh mạch hay động mạch? Tĩnh mạch là Bên. cerebral não giữa và cái tĩnh mạch não trong. Rồi hai cái này biết mình hay là phân biệt cái dụng mình em mình nhạy này nó đưa gì á. không là dùng cái dưới này nè, Dạ. dùng đâu có để tĩnh mạch dưới này nè, nó trên hay dưới gì đó mà This biết is ra great hay đó. thing. It defines the posterior border and a very useful tool in Ví dụ nó dùng cái này là để thấy cái điểm tận của cái thằng này nè, nhưng mà chị nghĩ nó lặp lại đúng không? Hai cái mắm này nè, để ông chỉ cho hai cái nhánh nó giống bên đây thôi, thì nó hai cái này nó giống như cái điểm tận của cái thầy chai vậy đó. imaging those who are suspicious of a short corpus callosum. Bây giờ vô bệnh Which lý brings nè. us next to complete agenesis of the Bây giờ đầu corpus tiên là callosum. bác sản hoàn toàn ha, If you cầm go tiếp to ha. work tomorrow morning and you think you're in a position, Suốt ngày I'm không okay chơi with học này corpus xong rồi thứ callosum, hai vô là I'm người ta thấy because ra you know cái why? gì. Because I routinely look at the lateral ventricle for every scan I do at 8 to 20 weeks. Well, let me Bây giờ give you mình some nhìn bad thôi. news. And if you look at it, 3/4 of babies with agenesis of the corpus callosum do not have ventriculomegaly in the mid-trimester. 3/4 of them do have ventriculomegaly in the third trimester. You want to make your call at the mid-trimester. So in a sense, relying on that is not going to get you out of trouble. You say Ông này to cái me, bài I'm ông hay nói making lòng a vòng, CSP. giống như ông mà So that's still not nó phun tới ông này hay lòng vòng ngoài cô là chính ông nói gió. It's a hemispheric Còn cyst. ngoài ông The nói other vòng feature vậy. had an agenesis of corpus callosum, the third ventricle, is dilated and elevated. Thầy Both vô of bài those cho structures thầy. can absolutely mimic a CSP. So here we are in a position that you go into work every day. Thì ý ông nói bây giờ cái mặt đầu tiên là cái mặt cắt ngang đó là mình sẽ phải coi những You cái gì. identify corpus callosum. The bad news is that's not the case. We need to go beyond that in screening. And there are Có nghĩa là 12 phải đi ultrasound screen đi markers that toàn have bộ been đó. described Để in tìm that những cái dấu hiệu trên mặt cắt 43 ASEAN. Very quickly, what I'm going to do Đây. is a rush through a screening and diagnosis of ACC, and then I'm going to break it down Thì nó sẽ có những segment cái by dấu hiệu segment ha. what it is we look for. This is a feature so you straight away Thì là bằng cách recognize ngang that nè. the interhemispheric distance is increased. There are Mình sẽ multiple thấy những lines. cái khoảng cách You look at those increased subcations. giữa You hai see con this cầu nó ventricular khoảng nó megaly. giống như cái You đường look and you nó see tắt the ra shape đó. of the ventricles, those culpral Rồi mình sẽ cavern. thấy cái There's liều não nó parallelism hơi with dài the nè, wall. mình thấy nhiều There's an đường ở absent giữa, CSP. nhiều There's đường. a dilated and elevated third ventricle. Rồi những And what cái you gọi là do, những they are direct markers. cái The đoạn next đó step nó is có you vẻ do rất là nhiều. diagnosis. You have Cái to be đoạn able to não ở saturate giữa này imaging. nè, nó rất là So nhiều. then you go to start Và with não thất you này see là the nhiều teardrop giọt nước shape. ha. You move to sagittal imaging, and once you get the Không sagittal có imaging, thể you tra, can không có một cái why, thông số. because the signal to noise ratio Rồi is chỉ có mặt best. cắt It vành. will give you a much better image than what you do in 2D. Now you've got Còn visualization bên of này the là nói pons, ba the D medulla, gian. the vermis, the vestigial Thì point. nói chung á là and trên you've cái got mặt cắt ACC. này là các You bạn make sẽ your thấy nhiều diagnosis. thứ nó Either chuyển mắt excise, để trong thể hoàn toàn for nha. the confirmation. Icing on the cake, if you're saying, I'm not sure I'm actually in Bây the giờ sagittal xoay qua section, mình you coi look cái at dấu the hiệu very trực callosum tiếp. artery, Nó sẽ giống như color chia hai Doppler, nhóm you see the trực tiếp và nhóm evaluation. gián tiếp. And you ASEAN have là this nhóm just gián tiếp, còn trực tiếp thì mình sẽ coi trên mặt cắt regular dọc. burst appearance to the vessels. And if you, for patients in our unit who choose to continue the pregnancy, the next step we move forward is MRI. Not that I use MRI to make the diagnosis of agenesis, I feel ultrasound in the sense it's more sensitive and the resolution is greater, but it's more to see if there's an associated brain abnormality with those patients who choose to continue the pregnancy. The patients who choose not on the ultrasound diagnosis, we do not. At 16 weeks of gestation, and what you see is multiple parallel Đây, lines. hai cái dấu trên That's a very trên powerful đường. marker in which Các bạn master nhớ đi agenesis nha. of the corpus callosum. Nó giống như You Minh look ra at this này, features đó, here, rất you là see nhiều. the interhemispheric distance is increased. Mà cái So khoảng seeing gian bắn cầu nó multiple tắt ra. parallel lines, increased interhemispheric distance. It's Đây là cái even dấu ASEAN rất before you nhạy. come down to the level of the lateral ventricles is a strong marker for agenesis of the corpus callosum. You may Cái rãnh find when này. you look at this Thấy không? Nó axial rất là section, nhiều. you see the multiple waves of the Ủa vậy là nó sẽ có increased bức tường phát subcations. triển vỏ não This is kìa. another marker well before Phải you không? even Những cái go rãnh này to bình thường mình the đâu thấy nó sâu như vậy. transventricular level. This tends Đúng to be không? in Mấy cái the ca này nó có ventricular bức tường cái phát triển rãnh Now não. we're down to the ACL guidelines of the first section. Và bây giờ In trên this mặt cắt section, não for thấp all thì mình three sẽ thấy nó là sections giọt of these nước ha. guidelines, you need to see the CSP. And in this Mình case, không on the thấy left-hand cái side, there's no CSP, không thấy CSP hộp ở visible. trong suốt. Let me show you this case on the right-hand side.
You could see how you could Đây nè. confuse that. Và bên đây cái in the phần center nước of này the nè, wisdom. nó It's có một not. cái trong suốt. That is Đây hình dòng dilatation nước á. and elevation of the third ventricle. Cho nên nãy ông nói là cái ban đầu là mình đang nhìn cái bình thường á, là cái hai cái sườn trán thành bên sườn trán nó tạo cái góc, tạo cái góc với người chủ. Còn này nó không tạo góc. These are important Nó sẽ figures giãn ha. which Dario published Dưới a paper 25 tuần, dưới 24 tuần nó chỉ có giảm 25% 25% thôi, sau 75, sau 21 tuần nó giảm nhiều. Có những trường hợp như thế hoàn toàn không giảm. Cho nên là nó không giảm thì các bạn sẽ bỏ sót, dễ bỏ sót. So you may Nhưng see mà nó giảm. completely normal lateral ventricles Ví is dụ the ca này là right không most giảm, like nhưng mà nhìn kỹ situation nó có of một dòng nước này. When you look at the lateral ventricles, you will see that they have a teardrop shaped appearance. There's no ventriculomegaly in that case, it's just teardrop shaped ventricles. In this case, similarly, borderline ventricles with that teardrop configuration. Similarly, in the third trimester, that teardrop configuration of the lateral ventricle becomes exaggerated and more obvious. The point I'm making is, if you don't routinely look at those curvatures in the medial wall of the lateral ventricle as part of your routine assessment, you will not appreciate that teardrop Thì shape. đương nhiên khi nó có cái này nó sẽ khoảng cách này nè, đo khoảng cách này sẽ lớn hơn That's why it's so sườn trán, khoảng cách là sườn trán nó Another lớn way hơn of ra looking nhiều. at it is you quantify the distance from the anterior horn to the midline to the posterior horn, and that's referred to A, and that's referred to B. In agenesis of the corpus callosum, A is greater Đó than nó B. đi ra cái thành nó đi ra song song cái khoảng này nó lớn hơn khoảng này. The parallelism of the medial wall of the lateral ventricle, this is a feature of agenesis of Thì the mình sẽ corpus thấy nó đi callosum. song All you song, see cái is a thành bên straight như thế line nào thấp all lên the đi way song song với đường anterior. giữa này. You should never see that in a mid-trimester scan. Đó, You should nó đi see song the song. normal curvature. Cho nên là đoạn đó là mình mới nhìn cái dạng của nó thấp nó không cong á, bây giờ nó đi song song. Nó gần như đi song song. fails to form when you get a bundle of crust. And for these, you can actually appreciate these probably more Cái chỗ on này chỉ cái chỗ bên of road này là nó still on chỗ này là không cái này là gì nhiều lắm. Nó still on nơi một cái tức là trong cái này trong những cái bức xạ từ cha thì không có cái dấu hiệu này bên độ of road là cái chữ dịch là cái gì này mà người ta ra cái chỗ này. construction than you can on 2D, and appears that bundle of tissue. Đây Of này, course, cái it's chỗ này is nè. actually there. Chứ không phải chỗ này là bên độ of road này, mình sờ coi cái chỗ bên độ So of road này là forms gì. in the sense a bundle of tissue that pushes the anterior horns out laterally. Có nghĩa là nó vô cái sườn After trán the đó. bundle of crust, you may see an interhemispheric cyst. It Nó appears cái a nang ở giữa. tiny cyst. It may appear a cyst in the region of Cái nang the nó septum nhỏ ở giữa. lucidum. Or for some of these, they actually appear to be quite striking. In this Có khi nó case, rất là the lớn ha. midline, you see interhemispheric cyst here, but there are additional cysts in the midline. On sagittal imaging, it really is quite striking. So there's quite a range of the Từ interhemispheric cái nang cysts từ that nhỏ you cho see đến lớn. with agenesis of the corpus callosum. But if you ever see interhemispheric cyst, the penny needs to drop with you the association. Rồi mình có khi In mình this sẽ thấy case, cái in mở axial ha. imaging, you may appreciate tubular bands of a lipoma. Lipoma, as I said, is a strong association with ACC. It's not pathognomonic Rất là hay đi of kèm. ACC, but a strong Cho nên mình thấy cái muốn mở ra thì mình phải đi tìm phải bác sĩ Going để down trai to không? the transthalamic. When you do Bây this, giờ giãn this não is thứ really ba. relevant when you take the BPD. You can see dilatation, elevation to third ventricle. Giãn mà bị nâng lên nó do cái sự bất thường của cái thể trai Almost thôi. looking Nó like đẩy cái interhemispheric cyst, but it's này not. Why? Because it's between the thalami. You're at the level of the BPD, another marker for agenesis of the corpus callosum. And then once you've done all these